Chúng ta lại tiếp tục thử thách trang trí bàn phím văn phòng nha. Tiếp tục với phím F11 nhé. Chúng ta sẽ vẽ cả đồi dễ thương. Cũng đơn giản dễ làm phải không? Mọi người sẽ vẽ đẹp hơn tôi. Các bạn nhớ bấm like và đăng ký bình luận nha.